Xin chào các bạn. Mô hình hai đỉnh, hai đáy là công cụ dự báo khá chính xác về xu hướng thị trường đảo chiều sắp diễn ra. Bất kỳ nhà đầu tư nào khi tham gia thị trường Forex chứng khoán cũng cần nắm rõ các phương pháp phân tích kỹ thuật để dự báo thị trường và đưa ra quyết định giao dịch phù hợp với mô hình này vì tính phổ biến của nó. Đây không chỉ là mô hình xuất hiện thường xuyên nhất trên mọi thị trường mà nó còn là chìa khóa vàng giúp trader bắt đúng đỉnh đảo chiều, bắt chuẩn đáy bật ngược, tránh mua ngay đỉnh, bán ngay đáy và đặc biệt tăng tỷ lệ risk reward trong mọi chiến lược giao dịch. Nhưng cái khó ở đây không phải là bạn không biết mô hình này mà là biết sai hoặc là nhận diện trễ hoặc áp dụng sai thời điểm, khiến mô hình hai đỉnh, hai đáy mất đi sức mạnh thật sự của nó. Hy vọng với những gì được giới thiệu trong video sẽ giúp các bạn tránh được điều này, cải thiện tốt chất lượng giao dịch. Nào, chúng ta cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu mô hình hai đỉnh là gì. Mô hình hai đỉnh hay là double top là mô hình đảo chiều giảm. Nó xuất hiện sau một xu hướng tăng. Cách hiểu đơn giản nhất với mô hình này đó là giá đi lên tạo đỉnh 1, giảm xuống tạo đáy giữa. Vị trí đáy giữa này là cái nơi mà chúng ta sẽ vẽ neckline. Sau đó giá lại tăng nhưng không vượt quá đỉnh 1, nó sẽ tạo ra đỉnh 2. Và khi giá đi xuống phá vỡ đường neckline sẽ tạo thành một xu hướng giảm và xác nhận hình thành mô hình. Ý nghĩa của mô hình hai đỉnh ấy thì khi xuất hiện mô hình, thị trường cho thấy phe mua yếu dần. Đỉnh 2 thất bại chứng minh lực tăng không còn đủ để đẩy giá cao hơn. Khi neckline bị phá, phe bán hoàn toàn chiếm ưu thế. Với mô hình hai đáy thì nó tương tự nhưng mà ngược lại so với mô hình hai đỉnh. Mô hình hai đáy hay còn gọi là double bottom là mô hình đảo chiều tăng xuất hiện sau một xu hướng giảm. Cấu trúc của nó thì cũng sẽ gồm là gì ạ? Thứ nhất là đáy 1, thứ hai là giá bật lên tạo ra một đỉnh giữa nơi vẽ đường neckline. Sau đó thì giá sẽ giảm tạo ra đáy thứ hai. Đáy thứ hai này thì nó cũng ở vị trí xấp xỉ so với đáy thứ nhất. Khi giá đi lên phá đường neckline thì sẽ xác nhận xu hướng tăng. Ý nghĩa của mô hình này đó là khi mô hình xuất hiện ấy thì nó cho thấy phe bán yếu dần, không đủ lực để đẩy giá xuống thấp hơn nữa. Đáy 2 thất bại là tín hiệu rất mạnh báo hiệu xu hướng sắp đảo. Để không nhầm mô hình hai đỉnh, hai đáy với những cái biến động nhiễu, bạn cần một cái bộ checklist tiêu chuẩn. Và dưới đây là 5 cái dấu hiệu giúp bạn nhận diện mô hình. Dấu hiệu thứ nhất đó là phải có xu hướng trước đó. Đối với mô hình hai đỉnh ấy thì trước đó phải là một cái xu hướng tăng, thế còn đối với mô hình hai đáy thì trước đó phải là một cái xu hướng giảm. Nếu như trước đó không phải là xu hướng ấy thì mô hình nó sẽ rất là yếu, hiệu quả không cao, các bạn không nên sử dụng. Dấu hiệu thứ hai đó là đỉnh và đáy gần bằng nhau. Nó có thể sai lệch nhưng mà sai lệch không nhiều. Ở cái sai số này nó nằm trong khoảng từ 10 cho đến 30 pip với sản phẩm Forex là bình thường, không cần tuyệt đối giống nhau. Đấy, thì cái vị trí này nó gần như là giống nhau này, nhưng mà vị trí này thì nó cũng lệch nhau tương đối. Dấu hiệu thứ ba đó là đáy giữa hay là đỉnh giữa phải rõ ràng. Neckline chính là chìa khóa để bạn giao dịch. Với mô hình hai đỉnh ở đây chúng ta có vị trí là đáy giữa, thế còn với mô hình hai đáy ở đây chúng ta có vị trí là đỉnh giữa. Kết thúc của cái vị trí đáy giữa hoặc là đỉnh giữa này là cái nơi mà chúng ta sẽ vẽ cái đường neckline, cho nên là chúng ta phải rất là để ý đến cái vị trí này. Nó phải là một cái điểm tương đối là rõ ràng. Dấu hiệu thứ 4 đó là khối lượng hoặc là momentum giảm dần. Nếu bạn kết hợp quan sát thêm một vài những cái chỉ báo khác, ví dụ như là giá SI hoặc là MACD, thì nó sẽ thường xuất hiện yếu tố phân kỳ ở cái tình huống xuất hiện mô hình hai đỉnh hoặc là hai đáy. Ở trên slide là một cái trường hợp xuất hiện mô hình hai đáy và đây chúng ta thấy là nó có cái hiện tượng phân kỳ đấy ạ. Cái đáy thứ hai của cái mô hình này thì nó thấp hơn một chút so với cái đáy trước đó. Tuy nhiên với cái MACD thì nó tạo ra một cái đáy mới cao hơn so với đáy cũ. Và nếu như các bạn vẽ hai cái đường này thì các bạn sẽ thấy hai cái đường này nó không song song với nhau mà nó sẽ gặp nhau. Đối với trường hợp xuất hiện mô hình hai đỉnh ấy thì hai cái đường nó sẽ đi cách xa nhau, nó giống như là một cái loa đấy ạ. Dấu hiệu thứ 5 đó là giá cần phải phá neckline. Và lưu ý là chỉ khi giá phá neckline thì mô hình mới hoàn thành. Rất nhiều trader sai lầm vào lệnh ngay khi giá chưa phá neckline. Và lúc này thì với mô hình hai đỉnh chẳng hạn, khi mà giá nó chưa xác nhận phá vỡ cái neckline này thì nó cũng hoàn toàn có thể đi lên tiếp. Rất là lưu ý, thay vì là một cái trường hợp đảo chiều thì nó sẽ là một cái trường hợp tiếp diễn. Lúc này thì nó không còn là mô hình hai đỉnh nữa rồi. Nếu một mô hình của bạn đáp ứng được cái checklist này và với 5 cái yếu tố như đã giới thiệu ở trên thì cái xác suất thắng sẽ là cực cao. Vậy cái chiến lược để giao dịch với mô hình hai đỉnh hai đáy là như thế nào? Đầu tiên tôi sẽ nói về cái mô hình hai đỉnh. Mô hình hai đáy thì chúng ta cũng sẽ tiến hành tương tự như thế. Với mô hình hai đỉnh ấy, thì cái cách giao dịch thứ nhất và an toàn nhất đó là
Chúng ta sẽ đợi cho giá nó phá cái đường neckline, sau đó nó quay lại nó test cái đường neckline thì bắt đầu chúng ta mới tiến hành giao dịch. Ở phương án này thì nó sẽ cho cái tỷ lệ thắng cao hơn. Ở cách vỡ lệnh thứ hai với cái độ chính xác ở mức độ trung bình, đó là chúng ta sẽ tiến hành một cái lệnh sell ngay sau khi giá phá cái đường neckline. Đó, thế thì khi mà chúng ta áp dụng cái phương án giao dịch này thì nó sẽ dễ bị dính fall break. Nhưng nếu như nó là một cái xu hướng mạnh như thế này thì chúng ta sẽ đuổi được theo thị trường rất là tốt. Đấy. Ở trong trường hợp này nhé, khi mà cái cây nến này nó phá cái đường neckline rồi, các bạn có thể giao dịch ở ngay cái cây nến tiếp theo. Đấy, không cần chờ đợi nó đi xuống rồi bắt đầu nó mới retest lại. Đó. Thế thì cái tình huống này các bạn có thể thấy đó là giá nó đi xuống luôn chứ không phải là nó đến đây rồi nó bật lên. Nếu như ở chỗ này chúng ta giao dịch theo cái phương án 1 thì rõ ràng là chúng ta không vào được lệnh rồi. Cách giao dịch thứ ba có cái tính rủi ro cao hơn. Nhưng nếu như các bạn áp dụng được cái cách này thì nó sẽ có được cái tỷ lệ risk reward lớn. Đó là thay vì chúng ta chờ đợi giá nó hình thành hoàn toàn mô hình, phá đường neckline đi xuống bắt đầu chúng ta mới giao dịch, thì chúng ta hoàn toàn có thể giao dịch ngay ở cái đỉnh thứ hai. Đấy. Tuy nhiên, giao dịch ở cái đỉnh thứ hai này nó đòi hỏi các bạn cần phải có rất là nhiều kinh nghiệm, cũng như là các bạn nên kết hợp thêm một vài những yếu tố khác để nhận định thị trường. Đấy, có thể là kết hợp thêm phân kỳ RSI, MACD và một vài những cái thông số khác. Đấy, có thể ở đây thì chúng ta có thêm cái trendline nữa này. Đấy, nó phá cái trendline này đúng không ạ? Sau đó nó test lại. Đấy, thì chúng ta có thể giao dịch ở cái vị trí này. Với mô hình hai đáy thì chúng ta cũng sẽ có 3 cái phương án buy. Ngược lại so với cái phương án sell mà chúng ta đã áp dụng với mô hình hai đỉnh. Chúng ta có thể buy ngay khi mà giá nó bứt phá cái đường neckline, buy khi mà giá nó đi lên rồi nó retest lại, hoặc là buy ngay khi mà giá nó hình thành cái đáy thứ hai này. Khi tiến hành một cái lệnh giao dịch thì ngoài vị trí giao dịch thì chúng ta cũng cần phải để ý đến stop loss và take profit của cái lệnh đó. Thế thì với mô hình hai đỉnh và hai đáy chúng ta sẽ đặt take profit và đặt stop loss như thế nào? Với stop loss áp dụng mô hình hai đỉnh chúng ta sẽ đặt stop loss ở phía trên đỉnh một chút, có thể là từ 10 cho đến 20 pip. Thế còn với mô hình hai đáy thì chúng ta sẽ áp dụng ngược lại, chúng ta sẽ đặt ở dưới cái đáy thứ hai 10 đến 20 pip. Đấy, nó ngược lại so với cái mô hình hai đỉnh này. Thế còn khi mà đặt take profit thì chúng ta sẽ để ý đến cái chiều cao của mô hình nhé. Chiều cao của mô hình sẽ là một cái đường thẳng đứng vẽ từ cái vị trí neckline đến cái đường nối hai cái đỉnh của mô hình. Đó. Thế thì khi mà chúng ta nối được cái đường này rồi, chúng ta sẽ bê nguyên cái đường này xuống ở đây. Đấy, và cái điểm phía trên này nó sẽ xuất phát từ cái đường neckline. Thế thì chúng ta sẽ có những cái kỳ vọng khác nhau đối với một cái mô hình giao dịch như thế này. Và cái kỳ vọng đầu tiên đó là chúng ta sẽ chờ đợi để giá nó đi xuống một cái đoạn đúng bằng cái đoạn chiều cao mô hình. Đối với mô hình hai đáy thì chúng ta sẽ chờ đợi giá nó đi lên một cái đoạn đúng bằng chiều cao của mô hình. Và take profit thì ngoài việc là chúng ta kỳ vọng đến những cái vị trí như thế này thì chúng ta có thể kỳ vọng đến những cái vị trí Fibonacci mở rộng, ví dụ như là 1.618, hoặc là các bạn không đặt take profit, các bạn cứ dịch stop loss thôi. Có thể đặt trailing stop theo MA20 hoặc là theo một cái số pip cố định. Khi giá nó càng đi xuống thì chúng ta sẽ dịch stop loss đi theo. Và chúng ta sẽ không chốt lời. Trừ khi nào giá nó quay trở lại nó hit stop loss mà chúng ta đã dịch thì cái lệnh đó nó sẽ kết thúc. Mỗi phương án thì nó cũng sẽ có những cái ưu nhược điểm khác nhau. Nó còn tùy thuộc vào cái việc là xu hướng của thị trường nó là mạnh hay là yếu. Trên slide là một số những cái sai lầm mà các trader hay mắc phải và cách mà chúng ta có thể dùng để tránh những cái bẫy. Sai lầm thứ nhất đó là vào lệnh khi mô hình chưa hoàn thành. Khi chúng ta giao dịch mà giá nó chưa phá neckline thì cái độ rủi ro nó khá là cao. Sai lầm thứ hai đó là đỉnh và đáy 2 thì nó quá xa so với đáy thứ nhất. Cái điều này cho thấy là cái thời gian hình thành mô hình quá dài và lúc này thì cái độ mạnh của mô hình nó cũng sẽ giảm. Sai lầm thứ ba đó là giao dịch ngược trend mạnh. Nếu cái xu hướng chính của thị trường còn quá mạnh, giá có thể phá bật ngược trở lại. Lúc này mô hình sẽ không được hình thành hoặc là có hiện tượng fall break. Để tránh các cái sai lầm này thì cái giải pháp ở đây đó là các bạn luôn kết hợp với trendline, RSI hoặc là MACD, kết hợp thêm các cái hỗ trợ kháng cự để tạo thành một cái setup tốt. Ngoài ra thì các bạn cũng cần phải kết hợp đa khung thời gian. Đấy. Cái việc mà chúng ta nhận định xu hướng thì chúng ta cần phải quan tâm đến cái xu hướng lớn của thị trường. Đôi khi các bạn quá ham vào lệnh, các bạn tìm đến những cái khung thời gian nhỏ như là M30, M15 hoặc là M5 để giao dịch. Như thế này, đôi khi các bạn sẽ giao dịch ngược những cái khung thời gian lớn, ví dụ như là H1, H4 hoặc là D1. Thế thì giao dịch ngược xu hướng lớn nó sẽ rất là nguy hiểm. Có thể là mô hình nó vẫn được hình thành nhưng mà cái khoảng di chuyển của nó không xa. Đôi khi chúng ta chưa kịp take profit thì giá nó đã quay đầu rồi.
Vâng, và trên đây là những cái thông tin liên quan đến mô hình hai đỉnh, hai đáy mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Cái lý thuyết về mô hình thì nó không phải là quá khó. Tuy nhiên, để có thể áp dụng được nó một cách thực sự hiệu quả thì chúng ta có cần phải có một kỹ năng nhất định. Và tốt nhất khi đã học theo lý thuyết rồi thì các bạn cũng nên có những cái sự trải nghiệm nhất định trước khi áp dụng nó vào trong thực chiến. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn thấy video hữu ích thì đừng quên like, đăng ký kênh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Hãy comment bên dưới video để cho chúng tôi biết ý kiến của các bạn về mô hình này cũng như là cách thức hiệu quả để có thể giao dịch với mô hình. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.